Người đàn ông này đột nhiên nhận ra, quán ăn nhanh trước mắt lại vô cùng quý giá, chỉ cần phết sốt cà chua lên bánh mì, mù tạt vàng và 2 lát dưa chuột muối, cùng một chút hành tây thái nhỏ thơm ngon. Cuối cùng, thêm một miếng thịt bò vừa chiên nóng hổi, chỉ chưa đầy 30 giây. Một chiếc hamburger thơm phức đã được làm xong. Tốc độ này khiến Raymond, người vừa mới trả tiền, vô cùng sửng sốt. Đồ ăn của anh? Không, tôi mới chỉ đặt hàng. McDonald đúng rồi, chính là những cái này. McDonald. Chiếc hamburger trước mắt khiến Raymond cảm thấy bối rối. Ở Hoa Kỳ những năm 1950, muốn thưởng thức một bữa ăn, thường phải chờ ít nhất 30 phút. Nhưng cửa hàng này chỉ mất 30 giây để hoàn thành. Anh ta tò mò hỏi người phục vụ, dao dĩa và gia vị để ở đâu? Người phục vụ trả lời rằng, tất cả đồ dùng đều được đựng trong túi. Sau khi ăn xong, chỉ cần vứt túi đi là được. Tôi đi ăn ở đâu? Trên xe của anh. Trong công viên. Ở nhà. Anh muốn đi đâu cũng được. Được rồi, cảm ơn. Cách dùng bữa này khiến Raymond, người đã quen với phương thức ăn uống truyền thống, cảm thấy hơi khó chịu. Nhưng khi thấy những đứa trẻ bên cạnh đang thưởng thức món ăn ngon lành, ông ấy vẫn thử cắn một miếng hamburger. Ngay lúc đó, một câu chuyện huyền thoại làm đảo lộn ngành công nghiệp ăn uống truyền thống bắt đầu. Tuy nhiên, không lâu trước đó, Raymond chỉ là một nhân viên bán máy xay sinh tố bình thường. Ông ấy, hơn 50 tuổi, mỗi ngày phải rong ruổi khắp nơi ở Mỹ. Việc ăn uống tạm bợ, ngủ nghỉ vội vàng đã trở nên quen thuộc với ông. Mặc dù vậy, thị trường ảm đạm vẫn khiến ông gặp nhiều khó khăn. Cho đến một ngày nọ, ông nhận được một cuộc điện thoại đã thay đổi cuộc đời mình. Phòng chăm sóc khách hàng của công ty thông báo với ông rằng một nhà hàng ăn nhanh đã đặt mua 6 chiếc máy xay sinh tố. Điều này khiến ông hơi nghi ngờ. Ông nghĩ chắc chắn là đơn hàng bị sai sót, bởi vì thông thường các nhà hàng chỉ cần tối đa 2 chiếc. Vì vậy, ông yêu cầu phòng chăm sóc khách hàng cung cấp thông tin liên lạc của khách hàng và lập tức gọi điện lại. Ông định nhắc nhở bên kia xem có đặt nhầm hàng hay không, không ngờ đối phương lại yêu cầu thêm 2 chiếc nữa và yêu cầu giao hàng ngay trong ngày. Điều này khiến Raymond, người có nhiều năm kinh nghiệm bán hàng trong ngành dịch vụ ăn uống, cảm thấy khó hiểu. Để tìm hiểu sự thật, ông quyết định lái xe đến California, cách đó 2.000 km. Không lâu sau, Raymond đã đến nhà hàng ăn nhanh có tên là McDonald. Bên ngoài nhà hàng đã xếp hàng dài. Ông Raymond tò mò bước đến gần. Chỉ với 35 xu, ông đã mua được một ly Coca-Cola, một chiếc hamburger và một phần khoai tây chiên. Người phục vụ vừa trả lại tiền thừa, thì món ăn ông gọi đã được chuẩn bị xong. Điều này khiến Raymond vô cùng ngạc nhiên. Với tâm trạng thử xem sao, ông cắn một miếng hamburger trên tay, không ngờ hương vị lại ngon đến bất ngờ. Ngay lúc đó, một nhân viên dọn dẹp ăn mặc lịch sự tiến đến gần ông. Qua cuộc trò chuyện, Raymond được biết người đó chính là một trong những chủ nhà hàng, ông Mark. Raymond liền giới thiệu mình là người bán máy xay sinh tố đã liên lạc với họ trước đó. Ông còn khen ngợi hiệu suất hoạt động của họ. Ông Mark mời ông vào cửa hàng tham quan. Cửa hàng tuy nhỏ nhưng không hề chật chội, mỗi nhân viên đều có nhiệm vụ rõ ràng, nguyên liệu phải được chế biến theo thời gian đã định. Trong nhà bếp kiểu dây chuyền này, chỉ cần 30 giây là có thể làm ra một chiếc hamburger. Ông Mark nói với ông rằng tốc độ chính là chìa khóa thành công của nhà hàng. Từ việc dán bánh đến đóng gói bán hàng, đều là tốc độ nhanh nhất được rút ra sau vô số lần thử nghiệm. Hơn nữa, tất cả các dụng cụ đều do họ đặt làm riêng. Raymond tò mò hỏi ông Mark làm sao lại nghĩ ra những điều này. Ông Mark trả lời rằng những ý tưởng này đều đến từ anh trai ông, Dick, vì họ của ông là McDonald, nên nhà hàng được đặt tên theo họ của họ. Hiểu được những điều này, Raymond vội vàng mời anh em nhà McDonald cùng dùng bữa tối. Trong bữa ăn, họ kể cho Raymond nghe câu chuyện khởi nghiệp của mình. Ban đầu, họ điều hành một nhà hàng ăn nhanh bình thường, nhưng chất lượng khách hàng thấp và quá nhiều món ăn nhanh chóng khiến nhà hàng rơi vào tình trạng khó khăn. Nhiều vấn đề dẫn đến tình trạng tài chính khó khăn, thu không đủ chi. Sau đó, họ rút kinh nghiệm, giảm 27 món ăn xuống còn 3 món bán chạy nhất, đó là hamburger, khoai tây chiên và Coca-Cola. Đồng thời, họ bỏ tất cả các loại đồ dùng ăn uống, thay vào đó là túi đựng thức ăn dùng một lần. Họ cũng nhận ra rằng mô hình nhà hàng ăn nhanh kiểu xe hơi thường thu hút những khách hàng không mong muốn. Đó là những tên côn đồ, những kẻ lưu manh. Vì vậy, Dick đã dọn sạch các máy bán thuốc lá và rượu xung quanh nhà hàng và thay bằng thùng rác, khiến nhà hàng trở nên phù hợp hơn cho các gia đình. Quan trọng nhất là tốc độ phục vụ. Để nâng cao trải nghiệm ăn uống của khách hàng, hai anh em đã mô phỏng bố cục nhà hàng trên mặt đất trong công viên. Sau nhiều lần thử nghiệm, họ đã tìm ra phương án phục vụ nhanh nhất. Để thu hút thêm khách hàng, họ đã bổ sung thêm các thiết bị giải trí bên ngoài nhà hàng. Với mô hình kinh doanh mới, số lượng khách hàng dần tăng lên. Còn Raymond về đến nhà lại không tài nào ngủ được. Câu chuyện của anh em nhà McDonald cứ hiện lên mãi trong đầu ông. Rồi một ý tưởng táo bạo chợt lóe lên trong đầu ông. Sáng hôm sau, ông vội vàng tìm gặp anh em nhà McDonald, mong muốn được nhận quyền kinh doanh độc quyền của họ. Ông muốn phát triển chuỗi nhà hàng McDonald trên toàn quốc. Chúng tôi đã thử rồi. Hóa ra trước đó, Dick đã nghĩ đến điều này từ lâu rồi. Họ đã liên tiếp mở 5 chi nhánh, nhưng cuối cùng đều thất bại. Vấn đề kiểm soát chất lượng là nguyên nhân chính dẫn đến thất bại. Thiếu sự giám sát của hai anh em, các chi nhánh khác bắt đầu làm việc không nghiêm túc. Sự bẩn thỉu trong bếp và thực đơn không thống nhất đã nhanh chóng làm giảm trải nghiệm của khách hàng. Cuối cùng, cơ quan giám sát thị trường đã tìm đến họ để bảo vệ hình ảnh thương hiệu McDonald. Hai anh em quyết định từ bỏ ý định mở rộng chi nhánh. Vì vậy, họ đã thẳng thừng từ chối yêu cầu của Raymond. Đúng lúc Raymond đang cảm thấy hơi thất vọng thì một bức ảnh trên tường bỗng thu hút sự chú ý của ông. Đó là một bản thiết kế lấy hình ảnh mái vòm vàng làm trung tâm. Mark nói rằng đó chỉ là một ý tưởng của Dick. Anh ấy dự định sử dụng thiết kế bắt mắt để thu hút người qua đường. Và một lần nữa, Raymond lại bị thuyết phục bởi những ý tưởng sáng tạo của họ. Hiện giờ các ông có cửa hàng nào như vậy không? Chỉ có một. Phoenix. Sau khi biết được tin này,
Raymond lập tức lên đường đến Phoenix. Khi ông đến nơi thì trời đã tối. Thiết kế cửa hàng trước mắt khiến ông vô cùng kinh ngạc. Raymond đứng đó hoàn toàn bị choáng ngợp. Đến sáng sớm hôm sau, ông vội vàng trở về nhà. Nhưng chưa kịp nói gì, vợ ông đã đoán được ý định của ông. Bởi vì trước đó, Raymond đã nhiều lần thử khởi nghiệp, nhưng lần nào cũng thất bại. Giờ đây, cuối cùng cũng có được cuộc sống yên bình. Vợ ông không muốn lại phải trải qua những ngày tháng bất ổn. Bao giờ anh mới có thể thỏa mãn được những đòi hỏi của mình? Thành thật mà nói, có lẽ là mãi mãi. Lần này, vợ ông không ủng hộ ông, và Raymond lại trở về với công việc bán máy xay sinh tố. Nhưng giờ đây, ông đã mất đi nhiệt huyết như trước. Không lâu sau, ông lại tìm thấy anh em nhà McDonald. Từ khi nhìn thấy thiết kế mái vòm vàng đó, Raymond đã nảy ra một ý tưởng vĩ đại. Những năm qua, ông đã đi qua vô số thành phố. Mỗi thành phố đều có những tòa nhà và biểu tượng độc đáo. Ví dụ như biểu tượng của nhà thờ là thánh giá, còn của tòa án là quốc kỳ. Mỗi thứ đều mang một ý nghĩa đặc biệt. Vì vậy, Raymond muốn biến McDonald thành một thứ như vậy, làm cho từ ăn nhanh gắn liền với McDonald. McDonald sẽ trở thành thánh đường của thế hệ mới nước Mỹ. Thánh giá, quốc kỳ, vòng cửa. Nghe xong lời Raymond nói, anh em nhà McDonald đã bị thuyết phục bởi kế hoạch vĩ đại của ông ấy. Sau một hồi bàn luận, cuối cùng hai anh em cũng đồng ý hợp tác với Raymond. Để kiểm soát chất lượng sản phẩm hiệu quả hơn, họ đã rút kinh nghiệm từ những lần trước, đưa ra những điều kiện quản lý nghiêm ngặt hơn và ghi rõ ràng những điều kiện này vào hợp đồng. Raymond không chút do dự ký tên lên hợp đồng, thành công giành được quyền kinh doanh nhượng quyền của McDonald. Tuy nhiên, thực tế phức tạp hơn ông tưởng. Khi ông đầy hy vọng mang kế hoạch của mình đến ngân hàng để vay vốn, người phụ trách ngân hàng lập tức nhận ra ông. Hóa ra trước đó, Raymond đã từng mang nhiều dự án thiếu thực tế đến ngân hàng để xin vay tiền. Kết quả tất nhiên là bị các nhà đầu tư từ chối. Thiếu vốn khởi nghiệp, Raymond lại một lần nữa đối mặt với khó khăn. Sau khi suy nghĩ kỹ, cuối cùng ông quyết định liều lĩnh một phen, lén giấu vợ, rồi đem nhà mình thế chấp cho ngân hàng. Sau khi huy động đủ vốn, ông mua một khu đất để làm địa điểm cho cửa hàng mới. Chỉ cần một lần thôi. Điều khiến Raymond không ngờ tới là điều kiện mà anh em nhà McDonald đưa ra lại khắt khe đến vậy. Ông chỉ muốn thêm một lò nướng và một phòng kho trong nhà hàng, mà đã bị phía kia xem xét đến 2 tuần. Thậm chí cả hợp đồng tài trợ quảng cáo mà ông đã ký với Coca-Cola cũng bị hai anh em này trực tiếp bác bỏ. Lý do là họ không cho phép bất kỳ hoạt động thương mại nào. Biến thực đơn thành quảng cáo khiến chúng tôi rất khó chịu. Nhìn cho rõ, đây không phải quảng cáo, đây chỉ là nhà tài trợ. Thật khó chịu. Đây là tiền không mất gì cả. Chúng ta có rất nhiều cách kiếm tiền nhanh. Nhưng điều đó không có nghĩa là chúng ta nên làm như vậy. Rất nhanh các nhà hàng khác đều làm như vậy, nhưng chúng tôi thì không. Tại sao? Bởi vì tôi không hề có hứng thú với chủ nghĩa thương mại thô thiển đó. Đây không phải là McDonald. Từ ngày đó trở đi, sự bất đồng giữa hai bên ngày càng lớn, nhưng điều đó không cản trở sự hợp tác của họ sau này. Nhờ sự nỗ lực không ngừng của Raymond, cửa hàng mới của ông cuối cùng cũng khai trương, là cửa hàng McDonald đầu tiên tại địa phương. Cách thức kinh doanh độc đáo của nó nhanh chóng thu hút được rất nhiều khách hàng. Ngay từ sáng sớm ngày khai trương, trước cửa đã xếp hàng dài. Raymond cũng đích thân vào bếp giám sát chất lượng món ăn. Thấy nhân viên bỏ ít dưa chuột muối, ông liền bước tới nhắc nhở phải cho 2 lát. Khi chiên bánh, phải ấn xuống một lần, làm như vậy mới ngoài giòn trong mềm. Lúc này, một nhân viên trẻ tuổi đột nhiên thu hút sự chú ý của Raymond. Thật tuyệt vời. Tên cậu là gì? Tôi là Fremont Turner. Làm tốt lắm, Fremont Turner. Mỗi khi cửa hàng đóng cửa, Raymond luôn tự mình dọn dẹp xung quanh. Rõ ràng, lần này ông ấy cuối cùng cũng đã đánh cược đúng. Sau thành công này, Raymond nóng lòng bắt đầu tìm kiếm các nhà đầu tư nhượng quyền mới. Chỉ trong vòng 1 tháng, ông ấy đã thành công mở thêm 3 cửa hàng nhượng quyền mới. Tuy nhiên, Dick lại vô cùng không hài lòng với cách làm của ông. Dick lo ngại sự mở rộng nhanh chóng này sẽ gây ra vấn đề, và thực tế cũng đúng như những gì Dick lo lắng. Những nhà đầu tư chỉ quan tâm đến lợi nhuận, không hề quan tâm đến việc kiểm soát chất lượng nhà hàng. Điều này dẫn đến tình trạng lộn xộn ở các cửa hàng mới. Thậm chí cả những chiếc hamburger bán ra cũng không được làm theo tiêu chuẩn. Cho đến lúc này, Raymond mới nhận ra sự nghiêm trọng của vấn đề. Nếu cứ tiếp tục như vậy, McDonald có thể sẽ trở thành nhà hàng ăn nhanh kiểu xe hơi tiếp theo. Vì vậy, ông ấy tức giận cầm theo chiếc hamburger đi tìm những nhà đầu tư để nói chuyện. Ban đầu, trong bánh hamburger chỉ nên có 2 lát dưa chuột muối, nhưng họ lại cho vào 3 lát. Salad và bánh thịt thì hoặc là quá cũ hoặc là chưa chín. Đứng trước sự chỉ trích của Raymond, các nhà đầu tư lại tỏ ra thờ ơ. Nhà bếp của ông quá bẩn. Các ông có thực sự làm việc tốt không? Tôi không biết tình hình của ông, Raymond, nhưng tôi đã nghỉ hưu rồi. Ông nói với chúng tôi đây là nơi để kiếm tiền dễ dàng. Đây là đầu tư. Nếu tôi đi tìm việc, tôi sẽ tìm việc làm đầu bếp. Ông sẽ không tìm được việc đầu bếp ở bất cứ nhà hàng nào của tôi. Ông ấy làm sao vậy? Ông ấy chẳng là gì cả, chỉ là rảnh rỗi thôi. Hai cửa hàng nhượng quyền khác cũng trong tình trạng tương tự. Những nơi lộn xộn lại một lần nữa trở thành nơi tụ tập của những kẻ lưu manh. Thấy cảnh tượng này, Raymond lập tức quyết định chấm dứt hợp tác với họ. Ngay khi ông ấy cảm thấy bế tắc trước tương lai thì một người Do Thái đi bán kinh thánh đến tận cửa, đột nhiên thu hút ánh nhìn của ông. Khoan đã, tên anh là gì? Leonard Rosenblatt. Đúng vậy. Sao lại là người Do Thái đi bán kinh thánh? Để sống. Nghe Leonard nói,
Raymond dường như nhìn thấy bóng dáng của chính mình trước đây trong người anh ta. Vì vậy, dưới sự động viên của Raymond, Leonard và vợ của anh ta đã trở thành chủ cửa hàng nhượng quyền mới của McDonald. Không lâu sau, cửa hàng McDonald đầu tiên do vợ chồng cùng điều hành chính thức khai trương. Leonard đã không phụ lòng mong đợi của Raymond. Anh ta hàng ngày ở trong bếp giám sát từng công đoạn chế biến, tuân thủ nghiêm ngặt các quy định để đảm bảo chất lượng thực phẩm. Còn vợ anh ta thì ở ngoài cửa hàng phát kẹo miễn phí cho các em nhỏ. Nhờ nỗ lực chung của cả hai, cửa hàng này nhanh chóng trở thành nhà hàng nổi tiếng địa phương. Điều này cũng củng cố hướng phát triển tương lai của Raymond. Vì vậy, ông bắt đầu tìm kiếm những cặp vợ chồng có trách nhiệm, mời họ gia nhập McDonald. Như vậy, vấn đề kiểm soát chất lượng đã được giải quyết dễ dàng. Rất nhanh, ngày càng nhiều người muốn gia nhập McDonald. Trong chốc lát, nhiều thành phố đều xuất hiện nhà hàng McDonald. Raymond cũng trở thành doanh nhân nổi tiếng. Ông ấy còn đích thân đến các cửa hàng để kiểm tra công việc của họ. Raymond cũng dần hướng tầm nhìn của mình đến thị trường toàn cầu. Dường như mọi thứ đều đang phát triển theo hướng tốt đẹp. Tuy nhiên, đằng sau bức tranh tươi đẹp này, một cuộc khủng hoảng đang âm thầm đến gần. Hôm đó, kế toán đột nhiên báo cáo với Raymond rằng vốn của họ đã cạn kiệt. Hóa ra, khi ban đầu ký kết quyền nhượng quyền thương mại với anh em nhà McDonald, ông chỉ nhận được 1,9% tiền chia lợi nhuận và mỗi tháng còn phải trả cho họ 0,5% phí. Số tiền còn lại thậm chí còn khó khăn để duy trì hoạt động thường ngày, chưa nói đến việc mở rộng kinh doanh. Sau khi biết được tình hình này, ông ấy lập tức gọi điện cho anh em nhà McDonald, hy vọng có thể ký lại hợp đồng. Nhưng yêu cầu này bị đích thẳng thừng từ chối, bởi vì ngay từ đầu họ đã không tán thành sự mở rộng nhanh chóng như vậy của Raymond. Cách làm này đã hoàn toàn đi ngược lại với ý định ban đầu của họ. Raymond, chính anh tự nguyện ký tên lên hợp đồng. Chẳng ai dùng súng ép anh cả. 4%, không. 3,5%. Raymond, cái gì? Không, đúng ngốc. Mối quan hệ giữa hai bên vì thế mà hoàn toàn rạn nứt, tệ hơn nữa là chuỗi vốn bị đứt gãy khiến ông ấy không thể trả nợ ngân hàng. Ngân hàng thậm chí còn gọi điện trực tiếp đến nhà ông, điều này khiến vợ ông phát hiện ra việc ông âm thầm thế chấp nhà. Raymond tức giận đến ngân hàng, hỏi tại sao họ lại báo việc này cho vợ ông, nhưng ngân hàng không hề nể nang ông chút nào. Cùng lúc đó, các nhà đầu tư nhượng quyền cũng tìm đến ông, họ phàn nàn rằng chi phí nguyên liệu quá cao, vượt quá thu nhập dự kiến, đặc biệt là chi phí bảo quản và điện năng cho kem chiếm phần lớn, tiền điện hàng tháng lên tới hàng trăm đô la. Nhưng may mắn thay, họ đã tìm ra giải pháp, thay thế sữa lắc làm kem bằng sữa lắc dễ bảo quản hơn. Điều này không chỉ giảm chi phí, mà còn rút ngắn thời gian làm sữa lắc. Hơn nữa, kem làm theo cách này còn ngon hơn. Raymond lập tức báo tin này cho anh em nhà McDonald, nhưng không ngờ lại bị Dick từ chối lần nữa. Dick tuyệt đối không cho phép làm giảm chất lượng nguyên liệu thực phẩm, bởi vì đây là nguyên tắc của ông ấy. Raymond, chúng tôi không quan tâm đến những loại sữa lắc không có sữa. Giống như chúng tôi sẽ không thêm sữa vào bánh hamburger vậy, hay khoai tây trên đông lạnh. Ông không muốn những thứ vi phạm quy định. Tôi đang nói về việc hương vị vẫn ngon như nhau, cùng một hương vị nhưng lại tăng tiến độ sản xuất. Đó được gọi là sữa lắc, Raymond. Phải có sữa, luôn luôn như vậy. Với những hóa đơn chất chồng như núi, Raymond đành bất lực một lần nữa đến ngân hàng để xin vay tiền. Nhưng Raymond không còn bất cứ tài sản thế chấp nào, ngân hàng trực tiếp từ chối yêu cầu của ông. Cuộc trò chuyện của họ vô tình bị một thanh niên bên cạnh nghe thấy. Thấy Raymond rời đi, người thanh niên lập tức đuổi theo. Người thanh niên đó tên là Harry, anh ta sắp thay đổi hoàn toàn Raymond và tương lai của McDonald. Sau khi xem sổ sách của Raymond, Harry nhanh chóng nhìn ra vấn đề mấu chốt. Bây giờ hãy nói về mảnh đất đó. Mảnh đất đó, đất đai, xây dựng, tất cả đều phối hợp hoạt động như thế nào? Hóa ra, các cửa hàng McDonald ban đầu đều do các nhà đầu tư nhượng quyền thuê lại. Raymond chỉ chịu trách nhiệm cung cấp đào tạo, thiết bị và công nghệ vận hành, nhưng Harry lại cho rằng mô hình này có thiếu sót nghiêm trọng. Nếu chỉ dựa vào một chiếc bánh hamburger giá 15 xu thì chỉ thu được 1,4% lợi nhuận, thì dù thế nào cũng khó mở rộng quy mô. Sau đó, Harry đề xuất với Raymond, ông ấy nên tập trung vào việc mua nhiều đất đai, rồi cho các nhà đầu tư nhượng quyền thuê lại. Họ bị ràng buộc bởi các điều khoản chỉ được mở cửa hàng tại những địa điểm được chỉ định. Như vậy vừa đảm bảo thu nhập ổn định ban đầu, vừa có thể liên tục mở rộng vốn. Đất đai là tài sản cố định, có thể dùng để thế chấp vay ngân hàng, từ đó thúc đẩy việc mua thêm đất đai. Cứ thế lặp đi lặp lại, Raymond không chỉ hoàn toàn kiểm soát được các nhà đầu tư nhượng quyền, mà còn có thể loại bỏ bất cứ nhà đầu tư nhượng quyền nào không đạt tiêu chuẩn, đồng thời cũng có thể gián tiếp khống chế anh em nhà McDonald, từ đó hoàn toàn thoát khỏi sự khống chế của họ. Raymond bị thu hút bởi đề xuất của Harry. Với sự giúp đỡ của Harry, Raymond nhanh chóng thành lập công ty bất động sản, và sau khi nhận được đầu tư từ Harry, đã bắt đầu mua đất đai quy mô lớn, kể cả những mảnh đất mà cửa hàng của anh em nhà McDonald đang thuê cũng bị Raymond mua lại. Từ đó về sau, Raymond dần chuyển trọng tâm từ ngành dịch vụ ăn uống sang ngành bất động sản. Dưới sự điều hành mạnh mẽ của Harry, McDonald phát triển nhanh chóng khắp nước Mỹ, trở thành chuỗi nhà hàng nổi tiếng nhất nước Mỹ lúc bấy giờ. Tất cả đất đai của các cửa hàng đều thuộc sở hữu của Raymond. Sau khi biết chuyện này, Dick lập tức gọi điện cho Raymond, nhưng Raymond viện lý do hoạt động hợp pháp của công ty độc lập, nhưng không thay đổi mô hình hoạt động của nhà hàng McDonald, chỉ mua lại mảnh đất dưới các cửa hàng. Vì vậy, Dick không thể hạn chế ông bằng hợp đồng. Họ mới nhận ra mình đã bị hoàn toàn loại bỏ. Còn Raymond, sau khi có được quyền kiểm soát tuyệt đối, thậm chí còn trực tiếp cung cấp bột làm sữa lắc cho tất cả các cửa hàng nhượng quyền McDonald. Mặc dù điều này vi phạm nghiêm trọng hợp đồng với anh em nhà McDonald, nhưng Raymond giàu có và quyền lực, hoàn toàn không để tâm đến họ. Anh phải làm theo quy định của chúng tôi. Nếu không thì sao? Chúng ta có hợp đồng. Không sao cả. Anh có thể kiện chúng tôi bất cứ lúc nào. Không lâu sau đó,
Raymond đã biến biểu tượng mái vòm vàng của anh em nhà McDonald thành logo của công ty mình. Hai anh em cuối cùng cũng không chịu được nữa, quyết định kiện Raymond. Nhưng Raymond bình tĩnh nói với họ rằng, ngay cả khi họ thắng kiện, cũng sẽ bị phí kiện tụng đắt đỏ làm cho kiệt quệ. Còn Raymond hiện tại đã nắm quyền kinh doanh tất cả các cửa hàng McDonald ở 17 tiểu bang, cùng với những mảnh đất dưới các cửa hàng đó. Còn cửa hàng nhỏ cũ kỹ của hai anh em thì không thể nào chống lại ông ấy. Tuy nhiên, Raymond không triệt tiêu họ, cuối cùng đã mua lại McDonald từ tay hai anh em với giá 2,7 triệu đô la và cho họ 1% lợi nhuận hàng năm, mặc dù 1% đó chỉ là thỏa thuận miệng. Trong quá trình có nhiều mâu thuẫn và tranh chấp xảy ra, nhưng cuối cùng thương vụ này vẫn kết thúc tốt đẹp. Phim được dựa trên câu chuyện có thật. Năm 1955, Raymond Kroc mua lại McDonald. Cho đến nay, McDonald trên toàn thế giới đã có hơn 38.000 nhà hàng. Winchester Clark BUFG đã có hơn 38.000 nhà hàng, và cho đến tận bây giờ, nó vẫn là công ty bất động sản thương mại lớn nhất thế giới. Người chân thịt trẻ tuổi từng được Raymond đánh giá cao, sau này đã trở thành tổng giám đốc mới của McDonald. Có lẽ sẽ có người chỉ trích hành vi của Raymond, cho rằng ông ấy chỉ là kẻ ăn cắp thành quả của người khác, nhưng thương trường như chiến trường, không có khói lửa nhưng cũng tàn khốc không kém. Nếu bạn không đủ mạnh mẽ, thì hiện thực luôn tàn nhẫn.